Xin chào tất cả mọi người và các bạn đến với kênh của Tuấn. Hôm nay tôi sẽ mở hộp review và test thử con loa có hiệu là Genius gì đây. Model của nó là Expert S110. Loa này là loa vi tính nhé các bạn. Đây là cái hộp của nó. Bây giờ tôi sẽ mở hộp và review, test thử cái âm thanh của nó. Đấy các bạn, hộp của nó. Còn đây là bao bì. Bây giờ tôi sẽ bóc cái phần này ra trước. Loa này là loa vi tính nhé các bạn, không phải loa Bluetooth. Nó không có chức năng Bluetooth. Cái này thì gắn vào điện thoại hoặc là máy tính bảng hoặc là laptop, máy vi tính bàn, đỡ nghe nhạc xem phim các kiểu, chứ không có chức năng Bluetooth. Còn đây là mẫu mã của cái con loa Expert S110 này. Phía trước cái con loa thì nó có cái miếng đệm. Con loa này thì đã có nút volume này, cái nút nguồn này, có cái đèn này, có cái cổng cắm đây. Đấy. Đây là cái dây nguồn nhé các bạn, cắm vào nguồn điện 220. Còn đây là cái cổng chúng ta cắm vào cái điện thoại, cắm vào máy tính bảng, cắm vào máy vi tính để nghe nhạc xem phim. Bây giờ mình sẽ test thử cái âm thanh của nó cho mọi người và các bạn cùng trải nghiệm nhé. Đấy, khi cắm điện thì cái đèn nó sáng lên đó các bạn. Bây giờ mình sẽ test một bài nhạc thử nghe cái âm thanh của nó như thế nào.
Đấy các bạn, nói chung thì tiền nào của nấy thôi các bạn ơi. Lo nhỏ giá tiền rẻ thì không có đòi hỏi cao được. Còn cái cống này là mình đỡ mình cắm cái dây phone này các bạn, cắm dây phone vào. Thực ra nó làm cái này thì hơi dư các bạn. Thay vì cắm dây phone vào cái chỗ này thì ta cắm trực tiếp vào cái điện thoại ta nghe cũng được, chứ làm chỗ này thì hơi dư. Cho nên là cái này thì các bạn cũng đừng có quan tâm chi. Đây là loa vi tính Genos gì đây, nói chung tiếng Anh là rất là ngu. Đấy, mẫu mã của nó này, thiết kế khá là đơn giản. Này thích hợp cho những bạn nào có nhu cầu về laptop để vừa nghe nhạc trong phòng nhỏ nhỏ thì ok nhé các bạn, vì giá của này cũng rất là rẻ. Nếu các bạn nào muốn biết giá của cái loa này bao nhiêu thì có thể kích vào cái link bên dưới, mình có đỡ link Shopee ở dưới để biết giá cả cũng như là tham khảo mấy cái dòng loa khác của mình. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn ở những video về clip test loa tiếp theo.